And we're having breakfast here at Beatrice King. Cable car station. Biết đến là một trong những chủ nhân đầu tiên của nước Việt và là dân tộc thiểu số. Ganda. Từ bản làng sâu xa nhất của Sapa, xã Liên Minh, dân tộc Sapa, dân tộc thiểu số đang sinh sống tại Sapa. Người phụ nữ Sapa có trang phục cực kỳ công phu, hiện dáng là áo ngắn phổ thông. Going down. Where to? We're going to skip.
It's like almost wings. Definitely need to open Malamig na. Kaya may pang jacket. Bibili muna kami ng merienda bago umakyat. Para hindi gutomon doon sa picture-picture. Pardon. Doon nga, paakyat nga tayo doon. Ha? Paakyat doon. Ano? Malamig. Diyan tayo sasakay sa Tukuan Station. Ang daming tao. Here. Ang daming tourist. So we're here. Sasakay ulit kami ng cable car pataas kasi hindi namin kaya umakyat ng 600 steps. 600 steps. So pipila. Ang daming tourist ngayon. Pero ang galing. Sun is up! Thank you, Lord! See? Haba ng pila. Quan ở cho em rồi. Cho người già, người khuyết tật, trẻ em, phụ nữ có thai. Xin cảm ơn quý khách. The Fontaine Funicular has been invested and constructed by Sophie with design and manufacture of famous funicular paraplegia, Garaventa of Switzerland. From Gulf Station, the Fontaine Funicular Almost there. Get the go. Sa taas mo. Katok-tok ko sabi. Di ba so kaya dito? Daming tao. That's it. Yeah, it's Fancy Pan is here. There. Hello, Vietnam. Woo! Nasaan ka dyan? Sa baby.
Just one. Okay. Oh. Yay! Yay! Hi, Vietnam! Bata kami makapagkape. There you are. Dito tayo. This is the... Oh, nice din siya. Galingan, ah. Oo nga eh. That's the temple. Napakaganda ng panahon. Yan ay temple dito. And then, this is the bell. Yung Sapa, yun yung town. Sapa. Proper. Solo ba kami? Wow, what's the view there? Oh, makikita mo dito yung cable car. Wow. It's a cable car. Tingin dito, Bangga. Come on, let's go. There's a relic here. Yeah. The round and full symbol of the egg represents fertility and growth, while the red color symbolizes luck. Visiting Nữ Việt Đệ là một trong những chủ nhân đầu tiên của nước Việt và là dân tộc thiểu số có số lượng dân cư đông nhất tại Việt Nam, cũng gắn kết trong cộng đồng. Đặc biệt hơn cả là lễ hội đầu tàu. Yan, uwi na kami.
Tapos na kami sa Pansipan. Pagod. Lamig dun sa taas. Kaya kayo nagano. Wala na. Ang ganda dito. Yan pa oh. Nagawa sila ng elephant. Saan ka? Andiyan ka. Yan. Ano to? Hello. Yan. Ito yung room ng Vietri King na anong room na? Deluxe room with a view. CR nila. Pero kita ka dito. Ayun. Pero matatakpan naman siya ng curtains. Nice. Sa kabila. Mabilis mga fully book. 4 months before.